Bật khóa điện là tự bật ra anh em nhé. Chức năng chống quên. Còn thích on off thì chúng ta sẽ ấn nút công tắc này. Hôm nay tiện đóng hàng đi Mỹ thì Úc, Canada thì một số cái nước thì mình quay video hướng dẫn anh em lắp luôn. Thì đây nó có rất nhiều loại công tắc, anh em có thể lựa chọn dán này hoặc là lắp trực tiếp. Đấy. Đây có thể công tắc inox này. Đấy. Anh em lắp vào ăn luôn nhé, có thể thêm sinh nhan, bắt 4 cái ốc đi thì ra là